thôi à. Da. Chưa chạy xong bạn cũ nữa, bạn map cũ chưa chạy xong nữa á. Hả? Đi làm nhiệm vụ nè. Now let Paimon think. What were we up to the first time we came here? Oh, Paimon remembers! Nahita's consciousness had been trapped by the doctor, but we followed the clues she left behind to help her. So much time has already passed since then, and it seems Sumeru's changing for the better now that Nahita's in charge, right? Paimon just hopes this peace will last a long time. And then Nahita won't have any more new problems to deal with. Map mới mà. Chúng ta sẽ đi từ từ. Mà map mượt lắm nha. Map ở trên bản đồ mượt lắm nha. Nhiều người kia bị lắc thì không biết. Yeah, guess you're right. We somehow always find ourselves right in the thick of it. Who knows what will happen next? Come to think of it, maybe it's all because of you. Maybe you're just a magnet for trouble. Huh? Me? Before Paimon ran into you, Paimon never ran into any trouble. At most, when she was super tired, Paimon got caught in some strange whirlpool and sucked out into sea. And even then, you fished Paimon out. Anyway, for Nahita's sake, maybe we should think about heading to our next destination for now. Content thôi, đến content thôi. Look who it is. Running into you in a place like this? I can see you two still love wandering around. Oh, it's Dia! Since when are we just wandering around? We're usually taking care of some serious business. Even though it may have nothing to do with our journey. But never mind that. What brings you here? I just finished a commission in the desert for a usual client of mine. Nothing too interesting. Just escorting a shipment of goods. I'm on my way to report back. That's when I saw you two all the way over there, chatting away. What were you two talking about anyway? Huh? You serious? Can't say I saw that coming. But you are travelers after all. I guess you'd never stay for too long in one place. Bumping into you like this will become a rarity. I'm starting to feel sad just thinking about it. Hey, how about I gather a few mercs to escort you two? What do you say? Trời ơi, đánh No thuê. need. Oh, Paimon had no clue you'd miss us so much. But don't worry, we'll come back to see everyone when we get a chance. Sounds good. All you need to do to get to Fontaine is cross this stretch of desert and navigate some waterways. Knowing you two, I'm sure it won't be anything you can't handle. So, when are you leaving? Chắc chúng nó sẽ đi ngay luôn. Wait a sec. Paimon just remembered there are still a few dishes in Sumeru that Paimon hasn't tried yet. Now, where's that list Paimon made? Ăn, suốt ngày ăn. Đằng nào ta? I see. Guess you won't be needing a going away party or anything. It's sad enough to see you go like this. Though, now that I think about it, Sumeru wouldn't be what it is today without you. Seems true heroes always prefer leaving quietly. By the way, should we go say bye to Nahita? Oh, good point. Then there's no need to bother her in the real world. Then, I guess this is goodbye for now, Traveler in Paimon. Whether as a client or a friend, you're always welcome to come find me. Bye bye.
Đi rồi, chúng ta đi đến Fontaine thôi. Bye bye, Sumeru. Ui trời ơi, đẹp chưa? Đẹp chưa? Đẹp chưa kìa? Má, má ơi đẹp. Bây giờ mình phải đi lấy cái bản đồ tương tác Tây Bắc á. Chết thôi, đẹp quá, đẹp quá. Đẹp quá kìa. Ây da. Đủ mấy cái điểm này chưa có trên bản đồ bên Tây Bắc trên trang web luôn. Mấy cái điểm ngắm cảnh này nè. Đây là mình nốt lại. Ây da. Vậy cái điểm dịch chuyển này cần lấy không ta? Chắc không đâu nhỉ? Chắc không cần lấy cái điểm dịch chuyển này đâu nhỉ? Được, làm sao qua kia ta? Bay qua. À có thuyền này. Đi thôi. À, nó nhìn Fontaine kìa. Đấy có rương rồi này. Đấy là có rương này. Đẹp quá đi, đẹp quá đi. Đủ mấy cái rương này chưa có nằm trên map của Hoyover luôn này, trên cái map bản đồ trong Tây Bắc là chưa có luôn à. Emerge. Right now. I see everything. Stand with me. Here you are. Phải đánh dấu lại á. All yours. Mấy nghe tiếng nước chảy luôn kìa. Không, chơi cái này phải đeo tai nghe á. Đeo tai nghe á. Cái này phải đeo tai nghe á. Con gì đấy? Con rùa mới à? Hay ta. Ủa con rùa này dưới sao ta? Right here, right now. Con rùa này bắt sao ta? Emerge. Ồ, là không thể đánh hả? Hey. Bắt.
cái này là chỉ có lặn nè. À, chúng ta có thủy thần đồng. Để xem thủy thần đồng có trên bản đồ Internet Database chưa? Chúng ta đã có thủy thần đồng rồi. Oh fucking shit. Wow, man, nhìn cái cảnh chạy thần đồng một luôn á. Có rồi, thủy thần đồng thì có rồi. Thủy thần đồng thì có rồi. Yeah, thủy thần đồng có rồi. Đấy luôn ta. Sao đâu phải chạy mà. Chích vãi. Nó đẹp thế nhờ. À, con bom bom nè, con bom bom ơi, con giống bom bom ở bên đó. Bên đây nè. Chuyện đó đâu ta? Người lặn rất khó khăn, cần phải mặc quần áo nặng nề và chạy qua. Barrel là lấy tên của Sport. Lấy tên Sport của đi của đội vô địch vừa rồi. After crossing all that sand and water, we finally made it! Oh, this must be Fontaine's port! Wow! Everything looks so advanced in Fontaine! Paimon's heard that the industry here is extremely developed, and there are all kinds of unusual Cái con rùa đó machines! chắc kiểu bắn cung xe. Ồ, có con robot kìa. Just seeing the sights as a tourist is nice, but maybe it would be better if we found something to do. What do you think? Được gặp thủy thần không ta? Má. Đúng rồi, chúng ta đi gặp thủy thần trước đã. Nahida gave us loads of useful information. Seeking out the Seven is probably still our best source for information at this point. Yeah, the more we can learn, the better. So, what do you think the Hydro Archon's like? Will we get along? Nahida said that she has a very unique personality. Unique person. Whatever that means. Có cá tính à? To learn about a nation's god, start with the nation's people. There seems to be some locals talking over there. Let's go see if we can join the party. Đi kiếm thủy thần thôi. If you ask me, it's a tragedy how things ended for him. Bởi vì là cái thằng Barrel đó là thằng sim con game này mà. Nó là thằng... Yeah, I didn't expect that kind of ending sim for con game him. mà. I thought he would at least fight on a little longer for his family. I was expecting a sudden plot twist, but it's a pity that it never happened. Still, his story is quite the tearjerker. Ở trên bản nghe bảo trên bản đồ của map thủy Fontaine đó là có một cái quận đây là quận Barrel luôn. I couldn't help but notice you standing here listening. Hi. We're travelers new to Fontaine, and we had something we wanted to ask, but you seem to be really busy talking about some kind of play, so we didn't want to interrupt. Play? Oh, no. We're talking about something that really happened. In fact, it's a case that was just heard a few days ago. Really? Like, a real trial? But the way you were talking about it and the words you used just now made it sound like some kind of story. Well, good tales are often based on true stories, aren't they? And what you see in reality may also be someone deliberately putting on an act while harboring ulterior motives. Whether something is true or not simply isn't that important. The main thing is whether the story being acted out on the stage is splendid enough. Oh,
Oh, but it looks like you're not from around here. You probably don't know that the Phải, còn Fontaine Fontaine Court tên of là Justice viện is cai called the cận. Opera Epiclese, or more commonly known as just Cái the con nó vừa Opera đọc là gì House. đó? Epiclese. Má nghe lại được cái con đó. Má cái con nhân vật vừa đọc. Epiclese. Shouldn't court cases be treated a little more seriously than that? Not to question Fontaine's way of doing things. It's just that putting someone on trial is usually a very serious thing. No worries. Other visitors to Fontaine have wondered the same thing. You could say that we just don't want to waste the moving stories behind those Câu chuyện cases. cảm động đằng sau những And vụ as for án. your worries about whether the cases are treated with due reverence, Mẹ nghe như we Conan have the vậy. absolutely Giết just người and nhưng mà honorable chúng Chief ta mới có Justice những câu chuyện cảm Novelette, động đằng sau đó. as well as the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinal, a machine created by the Archon. Between the machine and the Chief Justice, false charges and injustice are a thing of the past now. Còn mấy phán quyết do thần tạo ra sao? You're a trees? Is it some kind of machine too? Oh, Paimon's curious. We should check it out if we get the chance. Wait, Paimon almost forgot to ask you our question. Do you know what we should do if we want to meet the Hydro Archon? Oh, that's easy. Just go to the Opera House. Lady Farina practically Farina. lives there. You could definitely say it's her biggest passion. I think what they mean is that they wish to speak with the Archon personally. In that case, I'm afraid it's going to be a tad more difficult. You'll have to make an appointment well in advance, and it'll depend on whether or not she has any time slots Đăng ký available. trước. Mẹ tụi nó cứ làm như thần là mẹ thích là gặp được á. Huh. Hai Is the hai đứa Hydro này. Archon super busy taking care of official stuff? Wait, didn't you say that she's always at the Opera House? No. Lady Farina seldom takes an interest with the nation's affairs. The reason it's difficult to make an appointment is simply because she's incredibly popular. That's right. After all, she is the Archon. Though she may tend to get a little dramatic from time to time, people can't get enough of her. Huh. First time Paimon's ever heard of an Archon being described that way before. Wait! Paimon gets now! The Hydro Archon is kinda like a big celebrity here, right? Yeah, I suppose you could say that. Perhaps you could even say our mascot. Hang on. This is still Fontaine's Archon you're talking about. You should show some more respect. Yes, you're right. I guess I should at least try to be a little more respectful in front of visitors. Otherwise, I might get arrested and find myself face to face with Monsieur Nouvelette. Nouvelette. Come on. Sure, there's a lot of laws here. Nouvelette. But nobody's going to be arrested for Nouvelle saying là ai something ta? disrespectful about the Hydro Archon. Alright, I think we get it. Thank you! At least we now know that we can find the Hydro Archon at the Opera House. But who knows how long making an appointment will take? Guess we could have a look around the city in the meantime. Hey! What are you looking over there for? Nhìn bên đó có một cô gái kìa. Huh. Maybe something's the matter. She isn't going to jump into the water, is she? Đi lặn nào. Maybe we better go check on her. Má chuẩn bị được đi lặn nè. Ây da, tao chỉ muốn cái bộ môn đi lặn thôi á. Khúc dạo đầu của xương trắng và sóng biên. Hơi dài. Còn 4 sao nè, con lại phong nè. Hello there. Excuse me. Are you alright? Huh? Ah, I'm fine. Thanks. Oh, okay then. We just noticed that you seem to be worried about something. About many things, actually. But there's nothing I can do but just keep my troubles to myself. I was just reminiscing about a place my brother and I would play when we were kids. It was just atop that hill over there. Còn đồi nhỏ ngoài đó. Đâu? You're pointing at the sea. Wait, are you saying that you and your brother lived in the water?
tôi No đâu biết. people call the waters around Fontaine a sea. It's actually just an inland lake that's filled with fresh water. And though I Cũng can still hay. see that hill clearly in my memories, now Một là it's vùng, been một là completely submerged. hồ biển được gọi là We một would vùng skip đất and chỉ jump, là chứa đầy nước. tossing sand in the wind. The sun shone brightly, and the air was filled with the scent of the sea. But now, the water is gradually swallowing our memories. It won't be long before it swallows us. Sorry. Paimon doesn't really get what you mean. Ah, I don't believe we've had the pleasure of meeting. Are you Lynette's new friends? Oh, and you are? Thanks for looking after my sister. She often comes here to reminisce about our childhood, that's all. There's no need for any concern. Oh, allow me to introduce myself. I'm Linny, and this is my sister Lynette. If I had to guess, I'd say you must be travelers from abroad. Đúng á, sao bé rồi hồi xưa My nhìn name mặt is con Paimon, ấy. and this is the traveler. We just arrived in Fontaine. We were just talking with your sister. Even though we didn't really get what she was saying. I see. It's unusual for Lynette to be so willing to talk with anyone. In fact, she seldom speaks at all. I'm usually the only one she ever talks to. Oh, really? Then you two are just like us. Paimon's always the one talking for some reason. Chỉ toàn là tôi nói thôi chứ bạn cức thiệt. Có Paimon cứ nhảy vào miệng tôi ngồi đó. So that's how you think it is? I also think my brother can be too talkative at times. Seems you were right, Paimon. We are quite similar. So, what did Lynette mean just now when she Biển said cả that đã the dần dần water nước is chừng rồi. engulfing your memories? And that it won't be long before it engulfs you too? Oh, that. It's from a prophecy that's been circulating in Fontaine for some time now. Well, I suppose prophecy isn't exactly the right word, because that implies a certain amount of uncertainty. There's no doubt about what's happening in Fontaine now. Lời tiên tri trong mắt người ta thường rất bí ẩn. Nhưng mà Fontaine thì đó là một điều gì đó đang xảy ra. Có chuyện gì đang xảy ra? Where to begin? Let's put that question on hold for a moment. We still haven't formally greeted each other yet, have we? Did all the introductions earlier not count? Hello, traveler. Ồ, sao biết là Traveler đâu vậy? Sao Lina lại biết là Traveler đâu? Hello, Traveler. And hello, Paimon. Hey! Why didn't Paimon get a handshake? You're not poking fun at Paimon, are you? Please, don't take offense. Just consider it a sort of etiquette we have here in Fontaine when making new friends. You should remember it. It might prove useful. Oh, alright then. Well, Paimon's just happy to have a local friend now. By the way, we were just getting ready to go to the Opera House to meet the Hydro Archon. Would you be able to show us the way? So you're going to see Lady Farina? No problem at all. In fact, I was planning to go to the Opera House later myself. I'll gladly take you once I finish things here. Please, follow me. Có chuyện thôi nhé, có chuyện gì nha. Đùng cái muốn đến gặp Fontaine đến gặp Trung Thần luôn. Có cái gì đó nha. You said you were going to see Lady Farina? Well, it seems Lady Farina has come to see you. Hình như có đang đến tìm các vị kìa. À, cái này mới hay nè. Các vị đây, đây Farina, cái Farina được xuất hiện rồi. Quá. Ở đâu phải? Đây là con nào đây? Đủ con gì vậy lôi vậy, đẹp vậy. Thủy thần đây rồi.
chân dài nốt. Ôi. So, she's the Hydro Archon? But how did she know we were looking for Sao cô ấy her? biết chúng ta đến đây chứ? My dear people, rich Những and con dân poor, giàu có và those nghèo with khổ. cup in hand and those with nothing at all. Raise your glasses in celebration. If you don't have one, then just Tắt cái raise tự your động á. hand anew. Má, những cái cách chào hỏi của Thủy Tâm kìa. Hỡi những con dân giàu có và nghèo khổ, những người đang nâng ly hay không có gì cả, hãy giơ cao ly rượu nào. Ai không có ly thì giơ tay lên để thay thế nhé. Đi mẹ. Thủy Thân chào hỏi con dân của nó vẻ như quá giàu có và nghèo khổ. As you can all see, two unfamiliar travelers have arrived in our nation. Đây, chúng ta cùng chúc phúc cho nhà lữ Let's hành. make a toast in honor of Ủa, this sao biết ta? traveler and her companion who have journeyed here from distant lands. Đồ hơi lạ nha. Tự nhiên con Thủy Thần kêu mọi người vỗ tay cho mình này. Is she talking about us? Talking about us. Xung quanh hình như không có ai mang theo ly cả. Mẹ. I've long heard of the turmoil and chaos you left in your wake as you visited other nations. Mình sẽ But hoan nghênh hai I người. welcome you nevertheless. Không phải đích thân đến đây đón tiếp đấy chứ. I have come to receive you personally. Ủa là sao ta? Nhưng ta vẫn sẽ hoan nghênh hai người. À không, phải là đích thân đến đây đón tiếp chứ. Fear is Sao kiểu for giống khinh bỉ vậy? insignificant cowards. I am a god, and I will never entertain the notion of such meaningless wariness. You can be rest assured, I see clearly your sincerity. Có thể năm nay nhìn thấy sự thành kính của người luôn. Sao Thủy Thần nó khinh bỉ quá vậy? Of course, seeking an audience with Kiến me là is chiêm nghiệm the quyền năng và most thực lực. sensible thing to do. It will allow you to truly behold my power and witness my authority. Intelligent people always gather under the correct banner. Con Thủy Thần nó như kiểu nó đang chứng minh nó là một vị thần và nó rất là mạnh đấy nè. Diện kiến là để chiêm ngưỡng quyền năng và thực lực của ta một cách rõ ràng hơn, như kiểu là nó ra đây để nó khẳng định nó là thần và nó kiểu là nó. I, Focalor, hereby welcome you to the nation of Hydro Focalor. and acknowledge the value Sẽ and thừa nhận giá trị significance của of your trip. Giờ Now, đây các người đang you có may thể rejoice in this. Yeah, Paimon still can't believe it. Feels like we've only been here for a few minutes. But the Hydro Archon's entrance was đúng rồi. Bài bóng cũng kêu là với lại phần giới thiệu của trò chơi như có chút a little over the không biết là nên nói lố hay sao, là tao thấy nó hơi kiêu ngạo. Miss Hydro Archon, how did you know we were coming? Tao thích câu này của Byron nè. Sao cô biết chúng tôi tới đây? Nhanh gọn lẹ luôn. Mẹ vào vấn đề. I see. As Outlanders, you inevitably lack even some of the most basic understanding. Don't forget that even the gods can be divided into the mediocre and the excellent. I suppose it's only natural for you to Nói be chuyện con Thủy Thần tao không thích awestruck nha. by my abilities. Bây giờ vì do tính cách tao không roll trời. Người phương xa như các ngươi thì hiểu biết sẽ khó tránh khỏi tầm thường. Nhưng đừng quên thần cũng có tầm thường và ưu tú. Các ngươi kinh ngạc trước tài năng của ta cũng là chuyện bình thường thôi. Mình chỉ hỏi nó là nó làm sao biết mình tới đây thôi mà, nó đâu cần phải trả lời một câu kiểu khẳng định nó là một người. You had best stop and consider. Do you Các người có đủ tư really cách để have nói enough chuyện với thần qualities không? and etiquette necessary to communicate with a god? All it takes is a flip of my finger for me to know everything about you. À, thằng chó này mét lẹo nè. Thằng quỷ này nó mét lẹo cho con Tỳ Thần nè. Không biết thằng nào. Các ngươi có đủ tư cách để nói chuyện với thần không? Mẹ, trong khi là mình đi qua mấy vương quốc, mình đi qua Phong Thần, Nham Thần, Lôi Thần, gì ta? Quên mất rồi. Thảo Thần,
Mẹ mình đi qua 4 vương quốc rồi, mẹ giờ nó hỏi mình các cương đủ tư cách để nói chuyện với thần không? Oh, talk about sounding high and mighty. Vẫn luôn nhấn đây thấy không? Vẫn luôn nhấn mạnh bản thân mình là thần. Má sợ. Oh, what's with these looks? Perhaps the welcoming ceremony still isn't enough? What else should I say then? Sao khó chịu quá vậy? Is she waiting for us to start talking? Wow, I didn't expect to see Lady Farina here. What a surprise! Wait, does this mean they're the legendary blonde Rất là traveler? nhàn rồi. How did I not notice before? Hey, what's all the commotion? Oh, is that Lady Farina? Is there some kind of drama going on? Mẹ ai cũng kiểu thì thần đến đây hơi bất ngờ nè. Of course. That's the blonde Đó là traveler. nhà The lữ one hành all tóc vàng those phương xa. stories are about. Lady Farina came here to Má, người mang personally cái danh see gì vậy her. trời? Thì thần Farina, Oh, I bet this is going to be the duel of the century. thì thần Farina đến đây chắc là để quyết đấu một trận đã tròn. Ooh, I've got to see this. I knew Lady Farina would never disappoint. Yes, but don't get too excited now. My dear believers and spectators alike tend to get quite rowdy, and despite the noise, I've come to tolerate all their ruckus. Ta sẽ khoan dung cho sự nhiễu loạn này. You may Đúng là consider this content my rồi, reward nơi của to pháp luật. all of you. I have determined that there will be an epic duel between myself and this traveler đấu một from trận another hoành tráng. land, just as you were hoping to Thích thì see. đấm nhau thôi bạn ơi. Thích thì xuống đây đấm nhau nào. Now she wants to fight? Aren't we getting a little ahead of ourselves? Thích thì đấm nhau thôi, vậy thì cứ thử xem. Rồi xong, bị dân ghét rồi. Má giờ kiểu ra bị dân ghét rồi. Are you not afraid? Might I remind you that this is a duel against the divine? Con thị thần nó hỏi mình, ngươi không thấy sợ sao? Đây là cuộc chiến với thần đấy. Mẹ mình ăn một kiếm của quên một đao của con lôi thần mà mình còn chưa chết rồi, mẹ con lại dám nói chuyện mình như này nè. Má này lá rồi chứ. Má lá rồi chứ. Mình đi phong thần ba tốt, mẹ mình đi cưỡi con rồng mà còn chưa chết. Mẹ giờ nó hỏi mình, ngươi không thấy sợ sao? Mẹ What ơi. are you trying to do, traveler? Provoking a god in front of her people? Dám mạo phạm trước mặt dám mạo phạm thần linh trước mặt mọi người sao? Stand down, Clorend. I admire her bravery. Few have the courage to draw their sword against a god. She is obviously a true warrior. Thì thần này đánh giá hơi thấp mình rồi nha. Unfortunately, people nowadays only crave to be thrilled, and a mere duel will not slake their thirst for excitement. Oh, yeah, she's right. Just a duel wouldn't be all that interesting. Chỉ đánh nhau một trận thì thôi không hứng thú lắm. On Aranias, criminals are always requesting duels to defend their honor. I'm getting a bit old, to tell the truth. Xem chán rồi chứ. Then, as the god of justice, I shall face this Vãi, traveler in quyết đấu với nhà another lừa hành này kind trên of trên duel. tòa. A duel in court. What the fuck, sao lại đấu trên tòa? Oh, right. Now that'll be worth seeing. Thì nãy giờ game đấm nhau không bằng nguyên tố hay là bằng kỹ năng nữa rồi. Giờ game đấu nhau là phải bằng cái đầu. Right. This is Giờ chơi game lên Fontaine, Fontaine là after đấu all. nhau bằng cái đầu. Such a grand opera house, it would be a pity not to use it. Why do you care so much about the crowd's reactions? Seems you've spent a little too much time in the opera house. Rồi, Paimon vào thẳng vấn đề. Tại sao có phải để tâm tới phản ứng của công chúng nhỉ? Besides, how exactly do you plan to have a Cô nói cái duel đó. in court? You mean you're going to put us on trial? Đúng rồi, đang kết tội à? Chúng tôi có phạm tội đâu. Oh, we have reason to put you on trial. It's obvious, isn't it? Đúng, nó kết tội mình rồi kìa.
According to Fontaine law, 3 ngày đầu tiên của no mỗi tháng one sẽ is không được permitted thả to vật. release any flying objects within Fontaine city limits during the first 3 days of each month. You are clearly guilty of violating this law. Má ơi no? cứu tôi. Về pháp luật của Fontaine, 3 ngày đầu tiên của mỗi tháng sẽ không được thả vật thể bay trong khu vực Fontaine. Vật thể bay này là con Paimon đó. Má ơi, tính ra là con Paimon là sinh vật mà chứ đâu phải là vật thể đâu. Oh, so that's what they've done wrong. That's our Lady Farina. No one knows the laws of Fontaine like she does. Vật thể bay. Vật thể bay không xác định. You call that obvious? What kind of law is that? Wait, flying object? You mean Thấy chưa? Ý cô nói tôi là vật thể bay sao chứ Paimon nó bực rồi nè. Paimon nó bực rồi. Vật thể bay lần đi về. Có buồn cười quá. Paimon. Precisely. Now, if you two have no objections, then in the name of the Hydro In the name of the- Archon, I order your arrest. In the name of the Archon. My apologies, Lady Farina. I don't mean to spoil the fun. But if you would allow me to interject, Đúng rồi. I đặc don't biệt think that Paimon here meets the definition of a Đúng, tôi flying nghĩ object. Paimon sẽ không nên được tính là vật thể bay chứ nhỉ. Nó là sinh vật mà. Tell her, Winnie. Finally, someone who's not crazy. How could anyone call Paimon a flying object? Ah, great magician Linny, my beloved citizen. I'll permit you to object. But how exactly do you plan to prove your claim? As a magician who just rained on your parade, I naturally should shoulder the responsibility of saving the show. Ở nhà ảo thuật ban đấy là thứ nên ta phải đuổi lắm lại. So, with such an audience gathered here, allow me to perform a trick for everyone. Rồi, lại làm ảo thuật. Quá mong là Lina với Lilith là phe mình nha. Gì nữa? Mày làm gì vậy? Ta-da! Là sao? What's that on Paimon's back? Hey, when did you do that? À, là cái lúc mà nó chào hỏi Paimon với lại là cái lúc mà nó nối cái sợi dây vào. Đùa vậy đấy, phải phe mình rồi mà. Giờ nối vào xong nó nói con Paimon là quả bong bóng. Tao nghi lắm. Cái khúc mà nó nối sợi dây à, đó. Tao nghi giờ nó nói mình là giờ không phải vật thể bay mà nó Paimon là quả bong bóng. As you can all clearly see, Paimon should be classified as, Má, thế well, nó đúng không? something like a Paimon balloon. phải hành được như thế This là rope khí has cầu. been in the traveler's hand all along. It was just that no one could see it before. Má ơi, mẹ ơi, cái Fontaine này. Má ơi, cứu tôi. Cứu tôi, trời ơi. Paimon hành vào đường định nghĩa là khí cầu. Sợi dây này luôn tồn tại. You call that magic? You've got to be joking. Má, I thought it was pretty good. má Nice cái one. Fontaine này nha. Huh. I'm not sure what to think. It seems Lady Farina's charges no longer hold water. Má nó cười mình kìa. Amusing. Very amusing, Linny. Just the sort of unexpected twist that I enjoy. Performance? You see all this as a performance? In which case, consider the matter of your trial resolved. The God of Justice will not bring charges against an Thành innocent chính person. nghĩa thì sao lại đi vu oan cho người vô tội? But when there are valid grounds, I will not only judge travelers from abroad, but even the gods of other lands. Ngay cả thần linh quốc gia khác tao cũng để xét xử đấy. Má chắc tao phải lột đội hình bốn vị thần ra mới được. I look forward to seeing your upcoming performance at the Opera House, Mr. Linny and Miss Lynette. That's enough for now. Toodaloo! Cay thế nhờ. Bố mày hơi cay rồi đấy.
nhưng mà cái con hệ lôi kia đẹp quá ha, hệ lôi kia ngầu quá, Collinet, gì đó, quên mất tên rồi. She's gone. Well, that's the most unpredictable Archon Paimon's ever seen. You never even had a chance to ask her anything. But that's a problem for future Paimon. That whole scene just now was really... Má đụng tới con A mà nó rút đao nó chém nhau mẹ, chứ mà lúc đó mà kêu dám phán quyết. Don't mention it. I just happened to remember that there was such a law, so I did a little preparation, just in case. I didn't think it would actually come in handy. So, now do you see what kind of god Lady Farina is? Giờ bạn cái hiểu được Farina là một vị thần như nào chứ. Farina là một vị thần kiêu ngạo nè, kiêu ngạo hống hách, trò hề, chúa hề. She can be a bit confusing at times, but she is still amenable to reason. Anyway, Paimon had no idea you were a magician, Linny. It sounded like you'll be performing at the Opera House, right? I just know a few simple tricks I use to make a living. Lynette is my assistant. It will actually be my first time performing on the most prestigious stage in Fontaine, the Opera House. Là tụi này là lần đầu tiên, hồi xưa là nghiệp dư, sau này mới được, hôm nay là mới đây mới được biểu diễn trong cái sảnh viện ca kịch. But isn't the Opera House where criminal trials are held in Fontaine? Sao mà viện ca kịch lại là tòa án của Fontaine luôn ta? Tối này nó chưa hiểu lắm nè. When there are no public trials being held, the Opera House hosts a variety of other performances. To the people of Fontaine, the line between a trial and a performance can be a little blurred. Vậy là Fontaine vừa là nơi tòa án và vừa là nơi để chúa hề đúng không? And speaking of performances, I would be remiss to forego this opportunity gifted by fate. Might I invite the two of you to see my performance? My brother's always excited to make new friends. Oh, sure. We don't really have anything to do now, and we wanted to go to the Opera House anyway. Splendid. In that case, why don't we go together? I'll show you the way. I just have something to take care of first. You really mean it? Then I'll take you up on your offer. This is a magical item known as a magic pocket. Perhaps you can help me distribute them to the people here. Phát cho dân chúng, túi là thật. Okay. Huh? What are they going to use it for? About that. You asked me before about the prophecy, right? Let me start by telling you a little more about what it entails. Lời tiên tri. I'm not sure exactly when it began, but a prophecy has been circulating around Fontaine. It says that every person in Fontaine is born with sin. No matter how the nation of justice holds trial after trial, this sin cannot be absolved. Until one day, the water levels in Fontaine will rise, and the sinful people will slowly be drowned. Cho đến một ngày mực nước biển ở Fontaine sẽ dâng lên, nhấn chìm con người luôn. In the end, the people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her throne. Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away. That sounds pretty gloomy. Why are people in Fontaine born with sin? What is that supposed to mean? There are lots of guesses. Some say that the ancestors of Fontaine stole the power of the seas and stirred its wrath. Others say that the people of Fontaine never heeded the first Hydro Archon's warnings and offended Celestia. Có người dân Fontaine không nghe lời khuyên của thủy thần đời đầu, đắc tội vị thần của đảo Thiên Không. But here in Fontaine, evidence is what matters. There hasn't been concrete evidence for any of these claims, so they can only be regarded as conjecture. If even the people in Fontaine don't know what sin they committed, wouldn't it be better just to ignore the prophecy completely? Why bother feeling guilty all the time? Bà nói cũng đúng. Nếu như Fontaine không biết mình phạm tội gì, vậy thì cứ ngơ lơ lời tiên tri đi rồi
Đâu cần phải có tật giật mình đâu. That's exactly what the people did at first. But in the last few years, the water levels in Fontaine have actually started rising. Sợ dễ thôi mà, mực nước biển dâng lên là do hai cực ở bên lục địa đang chảy á. Này là Fontaine này không được đi học rồi. Fontaine người dân không được đi học rồi, học luật thôi chứ không được học về sinh xã hội rồi. Này ghẻ quá. Many places have already been completely submerged, and now lie beneath Biết the tại sea. sao? Tại vì là băng gì ta? Băng thần làm cho băng tan chảy ra nhiều quá nên là mực nước biển của bên Fontaine nó dâng lên á. Many people carry on with their lives as before and shrug it off as a natural phenomenon. But my family and I think that the people of Fontaine shouldn't ignore the possibility, which would end up sentencing them to death. Không bỏ khả năng mà chịu. We hope that at least the people who reside near the waterfront can move away before it's too late. So, we've started distributing magic pockets to them. As a magical item, these magic pockets have astonishing capacity. I'm sure they will come in handy when people are moving their belongings. Đạo thuật cái túi đó để dọn nha. Đúng, mình phải nói đúng. Vì tại biết sao mình đang nghĩ là băng cái gì ta, hỏa quốc và băng quốc là sẽ là hai nơi đến cuối cùng đúng không? Thì tao nghĩ là hai nơi này sẽ là làm cho một lần đó là kiểu băng quốc và hạ quốc đang đánh nhau liên tục á, xong rồi hỏa thần làm cho băng thần bị tan chảy nhiều quá, xong rồi dẫn đến mực nước biển dâng lên. Cũng có thể mà bây giờ chúng ta còn mấy vị thần, chúng ta đang là 5 vị thần rồi mà mình chỉ có 7 đúng nhỉ? Mình có mấy vị thần 7 chứ mấy, đúng không? Đây là 5 rồi, mình chỉ còn băng thần, hỏa thần thôi, là hai vùng đất cuối rồi. Oh, Paimon gets it. It's like preparing for a rainy day. But this is more than a bit of rain. Perhaps only absolute power could ever contend with such a catastrophe. But who knows? We're just tiny specks in the grand scheme of things. Now, if you'd like to help, then please give these magic pockets to anyone nearby. Be sure to convince them to take it, regardless of what they say. Họ có nói gì thì cứ nhét vào tay họ là được. Và chị đi đưa đồ cho một người mà chưa bao giờ gặp, không biết người ta có chịu không? Xong người ta giờ giống như kiểu mấy chị hàng không mà mấy bữa vừa rồi á, như kiểu lấy tới cái vali về kêu không biết cái vali trong đó có gì á. So you're the blonde traveler that everyone's been talking about. My apologies for not recognizing you earlier. Nhà lữ hành tóc vàng có thể có cái tên nào hay không, như là nhà lữ hành huyền thoại hay là nhà lữ hành cứu giới vậy mẹ, nhà lữ hành tóc vàng. Oh, a magic pocket? Seems you really thought of everything. I guess it's better to prepare. Thanks. Please, also thank the magician. Nhà thật gia đại tài. Đây mình đặt con robot đẹp quá nè. Robot đẹp ghê luôn á. Con robot mà nhìn như cameo ở bên đó. So you also believe in the prophecy. Keep it. I won't have any use for it. Không tin vào lời tiên tri. What? You mean you don't believe in the prophecy? No, I believe in the prophecy. But I also believe in another story. Tôi còn tin vào một câu chuyện ngụ ngôn. The story says that people once lived in the ocean. They were one with the ocean and couldn't live apart from it. But as time wore on, people desired to live on land and developed blood vessels, encapsulating the sea within their bodies. Thus could people set foot on land. So, if you ask me, when the water rises and takes us all, it'll be like we're going home. Oh, we hadn't heard that one before. Nếu bị nhấn gì thì coi như quay về quê Can't hương. live underwater, they'll die. You should probably still take it. All right, I'll take it.
I guess I just feel that being dissolved into the water doesn't necessarily mean death. Cũng đúng, việc con người bị hòa tan trong nước biển của lời tiên tri chưa chắc là mang ý nghĩa là chết chóc. Cũng hợp lý. Mang một ý nghĩa bóng hay sao? Thuyền trưởng. Huh? I don't want that thing. The way I see it, if the prophecy's true, it's still gonna be a long time before the water can cover everything. Life is all about living in the moment. What use is there in worrying about the future all the time? We'll cross that bridge when we get to it. You should still take it. Oh, all right, fine. Thanks. It's just that if I start moving, that means I've already given up on the life I have now. I'd really rather not. Tính ra cốt truyện lần này làm hơi detail á. Mới giờ mới có khúc đầu mà mình chưa được mở map gì hết mà mình cứ vòng vòng. That was fast. So, what did people have to say? I bet you heard some interesting opinions. Người đều có chính kiến, đúng, có rất nhiều. Yes, but that will change once disaster strikes. I know they'll change their minds, so it's only right to help them prepare. Is there anything else you need to do before we leave? Yes, one last thing. I have the magic pockets made by a workshop in the court of Fontaine. Since we're out and about, I was thinking about bringing him some more materials. So, you want to collect materials? Just tell us what the materials look like and we'll help. Many hands make light work. Many hands make light work. Hay ra, có thêm nhiều người giúp đỡ thì sẽ xong việc nhanh hơn. Many hands make... Sao lại make light work mà không phải là make more work ta? Từ từ ta vô Google dịch cái câu này coi. Câu này hay quá ta. Many hands make light work. À, light work, light là L-I-G-H-T. Ồ, câu này hay ta. Có thêm nhiều người giúp đỡ thì sẽ công việc nhanh hơn. Ồ, không phải là make more work, make life. À, câu này nên ghi lại. Oh, that would be much appreciated. We'll need some Romaritime flowers. I remember seeing them near the waterfront on the east side of the harbor. Tùy tầng là thấy cũng hơi vui vui thôi chứ mà bị sao ta. Chưa cho đi map nữa bro. Tao nghĩ là tao đi lên tao mở cái map tao mở cái đất thiên thần tượng á. Idol ơi, mình bị che lời thoại á. Chơi lại nhỉ? À, cái ảnh. À ok. Cái webcam. Ở đây đi. Để vẽ lại. Ở đây đi. Lên trên đi ha. Fontaine có nhiều công nghệ xịn quá, có thang máy rồi. Về mấy đất trước kia là toàn đi bộ bay nhảy mà không leo trèo mà. Bên phong thần là phải dùng phong để bay, bên nham thần là phải dùng cột để trèo, còn bên lôi thần là có mấy cái dịch chuyển dịch như vậy đi. The criteria for certificate exams are straightforward enough.
What it really comes down to is whether you are willing to put in the time. If you study and practice, then it's really not all that difficult. Bên này có thang máy luôn. Wow. Ồ, nó tên thần tượng của thị thần cũng đẹp quá nha. Đẹp á. Thật kỳ lạ chứ. Không cảm thấy gì khó chịu nữa chứ. Nước đang nói chuyện với tôi. Nghe nói ở Fontaine nếu như có thể vận dụng tốt sức mạnh nguyên tố thì có thể lặn được dưới nước. Vậy là biến cho con này thành ấy là lặn được à? Không chịu. Không chừng sẽ bị cuốn trôi, không thể bay lên nổi. Không thể bay lên nổi luôn. Mẹ bà cái bay mất. Tôi sẽ đặt xuống nước cho vậy, nhưng nói là phải giữ lấy lời đi. Tính là bay mà nó biết bay luôn á trời. Sức mạnh thần kỳ. Được di chuyển xuống dưới nước rồi nè. Dưới sự hỗ trợ của nước nguồn xa lạ, hành động dưới nước sẽ không phụ thuộc vào thể lực của bạn. Không phải thể lực trên cạn, mà là thể lực dưới nước. Do vậy khi thể lực dưới nước đã cạn sẽ không kiệt sức vì đuối nước. Sẽ không bị kiệt sức vì đuối nước nha. Là lặn bao nhiêu thì lặn luôn, cho đến khi cái thể lực nó hết là vẫn lặn được. Để nhưng mà mình muốn chuyển con nhà lửa hành qua hệ nước được coi. Xem mà. Wow, you guys see that? Đẹp quá. Đẹp quá. Đổi được cái này không ta? Đổi được cái hình ảnh này là sao không ta? Tao nghe bảo vụ này là lâu rồi. Tao nghe bảo cái này là lâu rồi. Nhưng mà làm sao để đổi hình sau nhỉ? Chắc là đi qua quốc gia nào là sẽ được hình thức ở đó à? Wow, khá là đẹp nha. Đi lâu à? Đi lâu như này. Đi lâu với lại thảo thành được giống nhau á nha. Ví dụ mình đổi coi, mình đổi Kamisato Ayaka, present. Wow, khá là đẹp nha. Mỗi con sẽ có một hiệu ứng khác nhau nha. Let's go get ourselves some answers. Từ từ để mình đổi từng con một cái. Để mình lập một cái đội mới đi. Hình như được 10 đội thôi à? Đúng không? Như được 10 đội à? Mình remove hết được không? Không được, không remove được. Không, để một con thôi. Bây giờ mình sẽ cộng từng con một nè. Song Ly. Từng con một. Phong thần. Đánh đàn. Genju. Khá là đẹp á. Công chúa Ayaka xem tóc váy luôn. Đây, công chúa Ayaka tóc váy nè. Các bạn thấy không? Thấy tóc váy luôn nè. Sino. Sino cũng hơi ngầu ngầu rồi đó. Xe đẹp quá. Yaya có đuôi con cáo kìa. Yaya có đuôi con cáo. Ây coi. Quá ngầu. Lúc nào cũng ngầu hết. Nhìn đây nè. Baizu. Baizu có cục tròn tròn nó cũng ok đó. Anh thông. Anh thông sao chỉ có cuốn sách gặp lại thôi hả? Không có kỹ năng nguyên tố gì hết à? Nahida. Nahida là lướt cái gì? Ngồi ấy á, ngồi xích đu á. Nhà lựa hành thì chắc nó đơn giản, nhà lựa hành chắc cái nào cũng vậy. Để qua đi lâu đây. Đi lâu múa dạo quá. Qua lại coi. Yeah. Hayato cũng đẹp quá nè. Có cái kiếm. Mà cái kiếm nguyên tố kỹ năng luôn.
Gia Lan. Không, Gia Lan nhìn góc này đẹp nha. Gia Lan nhìn cái góc này đẹp nha. Góc xéo xéo này nhìn đẹp nha. Nhìn nè, má một đường cong luôn. Thao. Cute quá. Cute. Tao khá là cute nha. Hình như chiêu này là cái chiêu E thì phải. Con Cookie Shinobu là cái biểu tượng của chiêu E. Clear. Clear là cái khúc mà chạy xong nó bị dừng khẩn lại. Cũng không có gì đặc biệt. Clear thì bình thường. Nhưng mà có cái cute, Clear thì cute. Xuyên Châu giống ai này thầm. Cuốn sách. Xuyên Linh khá là hay. Ở nhà xong có con gấu đấy chứ. Cái quang. Dana. Dana cốc rượu. Dana mặt khinh bỉ quá vậy. Fizzle. Mấy con này thì mình coi nhanh, thì mấy con 4 sao thì mình coi nhanh thôi. Xem có con nào đẹp không. Chi. Wow, Chi ok chứ. Chụp là trết của chúng ta đây rồi. Tannery. Mona. Không, đáng ra Mona phải làm cái động tác mà không còn đồng tiền nào mới hay á. Rosaria. Hình như mấy con 4 sao kiểu không có. Con này cái màu xanh của nó đẹp nè. Con này màu xanh của nó cũng hay nè. Mấy con 4 sao nó không có gì đâu. Aloy thì thôi rồi. Fizzle đẹp. Fizzle có hiệu ứng âm thanh nữa nè. Fizzle hiệu ứng âm thanh. Đai lực cũng bình thường. Hazel. Con này thì ngủ. Muốn sao mới nè. Trong June. Để mình coi cái này chứ đi, mình phải chiêm nghiệm từ từ á. Bạn cập nhật rồi. Cái này coi. Con cáo đấy rồi. Guru. Đẹp á. Cái con gấu bên này đẹp nè. Người hầu. Noel. Frozen. Xế dâu. Mika. Mấy con 4 sao không có gì đặc biệt lắm. Mấy 4 sao chắc không có gì đặc biệt. Lisa đẹp nè. Lisa có bông hoa. Cà phê. Cô lây. Hết rồi. Chi ra đã. Hết rồi. Chúng ta vậy thôi. Khá là ấn tượng với A á. A là khá là đẹp á. Tính ra A chắc mình nghĩ là đẹp nhất. Mình khá là thích con A. Đây có cái vòng tròn đằng sau luôn, biểu tượng của cái con chiều E luôn. Zombie cũng đẹp nè, Zombie có quả cầu bay xung quanh, Zombie mất. Zombie cũng đẹp. Con cáo thì được cái đuôi thôi à. Cái được cái đuôi. Thôi, xong rồi, chúng ta đi tiếp thôi. Đó là ok nha. Dùng nguyên tố thủy mới được hái có hoa nha. Ok, mình sẽ đi trải nghiệm mát cho các bạn cho đỡ bỡ ngỡ nè. Vậy Nahida hái được không ta? Nahida chỉ hái được những hoa bình thường thôi. Nahida quá. Wow, chắc phải chơi đội hình khác rồi. Chắc chơi đội hình này là đẹp nhất rồi. Đi
lầu đẹp nhất rồi. Ê mà ví dụ mình tưới nước cho nó xong mình hái được mà đi ra mình xem. Không được luôn. Tưới nước xong rồi vẫn phải thua bằng tay. Ito Kokumi Kazuha, cái đó mình không có. Cái đó mình không có. Ê, cái đó coi được ở trong nhân vật không ta? Không, thì không coi được. Không coi được. Không coi được mấy cái đó. Coi được. Ủa, nói như vậy thì mình thiếu nhiều lắm các bạn ơi. Thiếu nhiều lắm. Thiếu nhiều lắm. Thiếu nhiều lắm. Thứ gì mình cũng có sự giàu có thì mình con nào cũng muốn có á. Di chuyển dưới nước thì chắc đợi xíu đi. Ôi, nhưng mà từ từ cái di chuyển dưới nước này là chỉ Fontaine mới được có hả ta? Hồ nước trong đất liền của Fontaine thôi nha, qua đất nước khác là không được. Chỉ Fontaine đó khá là ok, không đúng, bởi vì nó đâu thể làm được cho tài bản đồ rồi. Tiếp tục câu chuyện này. You made quick work of that. I can tell you're an experienced traveler. I've also finished collecting a few here. Maybe next time you'll feel like helping too, Lynette. No way. I'm in power saving mode today. Otherwise, I fear I may not have any energy left for the performance at the Opera House. Fine. Though the performance is still a long way off. Now that we're finished here, we should get ready to head back to the court of Fontaine. So, we're going to the court of Fontaine before we head to the Opera House? Good. Paimon wants a tour of Fontaine's largest city and Tao cũng muốn đi vào Fontaine rồi đó. Wait, shh. Have you noticed that person over there? The young girl. Huh? What's wrong with her? She's obviously a thief. Oh, she's obviously a thief. Magicians and thieves practice similar methods. We divert attention, and a distracted audience is one that won't discover what you're really doing. Watch her movements carefully. Watch her movement carefully. Ăn trộm mà. Bắt trộm thôi, đến giờ bắt trộm thôi. Hơi nhiều sự kiện nha, tự nhiên Nancy vào Fontaine nên có giờ bắt trộm rồi. Shh, keep your voice down. We need to think of a way to catch her, but it seems she's very alert. Perhaps we should split up. You two can ride the lift over there and wait up top. I bet that'll be her escape route if she tries to run. Okay. All right, let's go. Sao tao mà là thằng đi bắt mà tao mà là thằng công chừng vậy? Mày hơi coi thường nhà là anh rồi đó. Chơi chẳng kém trộm. Ủa? Phải hỏi thằng máy đó. Ây da, thang máy hơi lâu nha. Ây da. Thôi tao nghĩ là tao vẫn thích đi leo núi với lại đi bằng sợi dây á. Mà sao mình không di chuyển lên trên nhỉ? Sao mình phải đi thang máy vậy? Mình có mở để di chuyển rồi mà. Thôi đi như này cho nó real, đi như này cho cảm giác nó real. Nó đúng thật sự là mình đang phải đi á. Có tiếng thang máy luôn. Ok. Đến rồi chẳng cái chỗ. This is the spot where Lenny wanted us to wait. Kìa. Ăn chỗ kìa. Oh, look!
chặn cô ta lại. Oh no! Did she notice us? She started running the other direction! What should we do? Should we chase her? Trời ơi, cứ bắt là được mà, cần gì phải mẹ khó khăn vậy? Chặn được. You're right. She might also be trying... Chờ một lúc sau không thấy bóng dáng của tên trộm. Nothing's happened for a while now. Paimon wonders if Lenny caught the thief. Đi tìm đi đây thôi. Đấy, nhiệm vụ hơi dài dòng nha. Are you sure that's all she took? You should... No, that was all. Oh, I can't thank you enough. I didn't notice a thing earlier. Anyway, I should be going now. Thanks again. Oh, were you returning what the thief had stolen? That's right. Pity I wasn't able to catch her. She distracted me by dropping the thing she stole on the ground. By the time I looked back, she was already gone. I saw the general direction she went, but Lenny twisted his ankle, and I needed to make sure he was okay. Chặt cổ chân. Nghe ấy á nhỉ? Nghe hơi nghi ngờ nhỉ? Oh, did you get hurt, Lenny? I'll be all right. It's just a twisted ankle, that's all. If you want to play at being a hero, at least try not to get hurt doing it. You're right. I have to admit that the thief was even more skilled than I had anticipated. Nhân vật 5 sao bị chặt cổ chân mấy bạn ạ. But at least we were able to get the stolen items back, so it wasn't a complete fail. What a slippery little thief. Guess things turned out all right in the end, though. Lenny's initiative paid off. All right, let's put this little detour behind us. We should go to the court of Fontaine now. Tự nhiên chèn vô cái cốt truyện có con nó ăn cướp xong rồi cuối cùng vậy thôi à. Tự nhiên nó mất công vậy. Thì sao không phải là cứ đi thẳng lên trên là được đấy. Chắc còn có cái gì đó nha. Thế nó kiểu nó hơi bị tự nhiên chen ngang cốt truyện. Không bắt được tên trộm mà cũng không có cái gì luôn. Trả lại món vật mà không biết cái vật đó là vật gì luôn. Mà cũng không biết tên trộm nó tên gì, như thế nào, đi đâu luôn. Chắc mai mốt gặp lại. Phương tiện giao thông tiên tiến, đúng. Má người Fontaine cái gì cũng tiên tiến. This is an aqua bus. It allows people to travel between several key locations around Fontaine. It's pretty convenient, but the ride can become a little dull after a while. The scenery is always the same. That's why it's better to travel with friends. So you mean it's still boring even when I'm riding with you? Con nghe bắt liền. Vậy ra là cần trò chuyện với em sẽ nhàm chán. No, that's not what I meant. It's just that, well, you don't really talk that much. Besides, it doesn't really feel like a real trip when it's just the two of us. It's the same as being at home. Whatever. Guess that's what it's like to be an older brother. Đúng rồi, nếu mà mình chắc mình mới lần đầu đến Fontaine thì mình cảm thấy nó sẽ khá là vui, chắc là mình đi nhiều, mình cũng sẽ không đi tàu, nếu nó sẽ đi điện lẻ. It's about time for us to leave. Let's get on board. Thôi, mình đi tàu rồi nè, xem tàu có gì đẹp không? À, con trộn nữa kìa. À, không phải. Con này là con nhân vật giống vào trong. Ta cảm thấy ngại nó giống khá giống ở trong Honkai Star Rail. Cái con bom bom á, mấy bạn để ý á, cái bộ đồ nó giống y chang con bom bom luôn. Cái bộ đồ y chang con bom bom ở trong màu đỏ đó luôn. What? Chà nó tè con này nè. Traveler, Cái con mà cho có trong sự kiện bên bạn 3 chấm á. Thế y chang con bom bom. I never guessed I'd bump into you while riding the aqua bus. In the story of my life, this is big news. What are you doing in Fontaine? I didn't hear anything about you paying us a visit. Yeah, it's quite the coincidence. But as travelers, we're always on the move. It's not surprising that nobody knew we were coming. Though you still have no idea how the Hydro Archon knew about us. Oh, let Paimon introduce you to our new friends.
Oh, no need for introductions, Paimon. I would recognize the great magician Lin and his assistant Lynette anywhere. I wouldn't be much of a reporter if I didn't know who they were. It's a pleasure to meet you. I'm Charlotte, a reporter for the Steambird. Hơi kỳ nha, là bởi vì nếu mà cái lúc đầu mà nói chuyện với con Lina với Lynette á thì tụi nó kêu là tụi nó mới được diễn ở trong cái viện. Nice to meet you. Viện ấy gần From đây the thôi. Steambird, huh? We've often relied on your paper to promote our performances. Trong khi nó mới được nghiệp dư vô trong chuyên nghiệp. Nhờ vào sự tuyên truyền của nhân tài sản cô đó. It's an honor to meet you. Now that everyone knows each other, Fontaine suddenly doesn't feel like such an unfamiliar place. Rồi đi tàu không được chiếu cảnh vật luôn, What đi have you tàu been up nó to nói lately, chuyện luôn. Charlotte? Any big news? Not too much. When there isn't any breaking news, I mainly cover the trials at the Opera House. You could still manage to keep readers' attention as long as you tell things from a clever enough angle, even if it's the same old topics. For example, reporting on how a scammer once deceived vulnerable girls into relationships, or how a financial criminal was once so poor that they ate a single piece of bread for 5 days. Đưa tin về kẻ lừa đảo đã lừa tình cảm của các cô gái như thế nào? Trải nghiệm về một bánh mì ăn trong 5 ngày của tên tội phạm kinh tế. What the fuck, cái gì vậy? Là đó là tòa án dữ chưa? Kẻ lừa giờ là lừa tình cũng là lừa đảo nha các bạn. Seems you know me pretty well. What I'm really after is exclusive, sensational news pieces that could shake the country. These smaller stories are a waste of my talents. Oh, I just remembered. I've been following a case lately. Well, a series of cases actually. Chuỗi vụ án. You mean the serial disappearances of young women Thiếu nữ mất tích hàng đây, vụ án này mới hay nè, thiếu nữ mất tích hàng làng. That's right. These stories are the talk of the town right now, and it's probably the most mysterious case we've ever seen. If I'm the first with a draft ready to publish when the case is finally cracked, and it's the headline story in the Steambird. Oh, when that happens, I bet all the other reporters will shed tears of envy. I've already gathered all kinds of materials. I just can't wait for the So, what is the serial disappearances of young women case? You mean the culprit hasn't been found? That's right. The first missing girl case happened almost 20 years ago. 20 năm trước luôn à? And ever since, after a period of time, another girl disappears. What the cases have in common is that the girls are all of a similar age, and that they've all vanished without a trace. But the scariest part is that to this day, none of the girls have ever been found. Many suspects have been arrested over the years in connection with this case, but shortly after each arrest, another disappearance would always happen. Liên quan đến vụ hồi nãy là sao ta? À, vụ trộm hồi nãy hả? À, chẳng lẽ hung thủ chỉ có một người thôi sao? Yes, it's possible. But either way, I believe that every case has some precise truth behind it, waiting to be exposed. Yes, I agree. And at the very least, the family of those missing girls deserves some sort of explanation. I just imagined for a second what I would do if Lynette were to suddenly disappear. I'd pay any price to get her back, and then find a way to track down the culprit. Please don't imagine that, Lenny. Thôi anh đừng có tưởng tượng như vậy. À, thì cuối cùng đi tàu đã được nhìn luôn. Đã được nhìn phong cảnh luôn, mẹ nói chuyện không à. Đi tàu dữ chưa? Hey, we're almost there, look! Đây, giờ mới được nhìn nè. Có cutscene nè mấy bạn. Cutscene được xíu nè. Ồ trời ơi, nhìn được biển trong đến nỗi mà biển nước trong đến nỗi mà nhìn được cá ở dưới nước bơi luôn. Nhìn được san hô này nọ luôn. Cũng đẹp đó. Vẫn chưa có cảm giác nó đã cái nư ra. Chưa có một cái cảm giác nó đã cái nư ra. Vô lý à? Sao mà vô lý?
I really enjoyed chatting with you. Life should be full of pleasant little surprises like this. Yeah, us as well. The ride went by too quickly. I have an interview to get to. I should get going before I'm late. Bye bye. Okay, Paimon hopes we can chat again soon, Charlotte. See ya! Tốt quá thì không ai chơi. Bye now. Oh, be sure to stop by and see me at the Steambird when you have time. Đến tài sản thì tôi, ok. Vậy sẽ có nhiều nhiệm vụ phụ What a với tough bên đó. job. Always running around and interviewing everyone. Well, where should we go now? If you don't mind, how about we stop by my home first? Besides, I still have all the materials we collected. Ây da, giờ đi về nhà. Sure, we wouldn't mind at all. This city is so huge, Paimon wouldn't know where to start anyway. Cách xin nữa nè. Cục tròn tròn đó là gì ta? Ồ, thành phố chán lẹ quá ha. Nhìn cái này mình nghĩ ngay tới giống kiểu bên Chalivo 7, thành tên Chalivo 7 của bên Honda Star Rail á. Nó cũng kiểu tựa này nè. Không biết đó, kiểu hơi nhiều lầu nha. Hơi nhiều lầu nha. Ồ, đi qua bên này luôn rồi. Này cái gì đây? Đại dương. Đại dương, đây là cái nào mà có biểu tượng đại dương mà mới đi lặn được à? Ok. Ui, vãi thiệt, mình đi cái tàu xong rồi cuối cùng mất hết điểm di chuyển luôn à? Đái thiệt. Hơi xàm ha. Xong rồi đây cũng đã có một con boss. Boss một con để lấy nguyên liệu đột phá cho nhân vật. Rồi, mở nốt ra thiên tượng luôn đi. Ta nghĩ ta sẽ đi mở nó thiên tượng rồi ta mới đi qua nhà Lilith. Để ta mở cái map cho nó sáng lên. Thiên tượng ở đâu được? Thì tôi biết là ở đâu được chưa? Bi chó nó bảo là game của nó đa vũ trụ mà nên bi chó. Đúng. Cũng có khi Honkai Star Rail cái đội tàu đã từng đi đến đất nước của Forte trước rồi chứ sao mình mới đi đến America kìa. Đã quên con gì? This is our current abode. Fremine, you're home. Where did everyone else go? I have some new friends that I would like to introduce. Oh, they all just went out a moment ago. I see. Everyone is getting busier now that Father will be returning soon. I suppose that can't be helped. Allow me to introduce you to my little brother, Fremine. He is a phenomenal diver. Hello. Nice to meet you. Paimon is Paimon, and this is the Traveler. Oh, you sound very proud to have a diver as a brother, Linny. Vậy là ba anh em thật rồi. Ba anh em thật vì. Linny, could you come here for a moment? Giọng thằng này hơi chậm ha. What is it, Fremine? Do you have something to tell me? Giọng Fremine hơi chậm. Nói cái gì vậy? Okay, I see. Is everything all right? Oh, it's nothing. We were just discussing a little housework. Sorry for the interruption. Oh, before I forget, the Traveler and I collected more materials to make magic pockets. Were you able to get any, Fremine? Yes, I went diving and gathered lots of materials. I was about to give them to you.
That's our Fremine, always quick with the underwater work. All right, I'll take these to the workshop. Ồ, mưa luôn à kìa. Thề mấy cái con này giống bong bong ở bên đấy bạn. Mưa rồi trời tối luôn à. Looks like rain. Oh, you're right. But wasn't it clear and sunny just a moment ago? Fontaine's weather sure is weird. Trời ơi, thời tiết Fontaine sao lạ bằng ở bên Thảo Thành được. Thảo Thành còn làm cho trời nắng xong trời mưa. Mẹ Thảo Thành với Thảo Thành làm với trời đúng nhanh luôn. I'm afraid that's just how it is here. It often rains on days where there are trials being held in the Opera House, but don't worry, it'll clear up soon enough. What's wrong, Fremine? There's a legend about the rain that I tend to Đây believe. là một truyền thuyết khác hơn. It's said that a dragon of water once resided in Fontaine Fontaine, từng có một vị thủy long but we vương. don't know where the dragon went. Every time it weeps, the skies will cloud up and pour out Thủy long rain. khóc thì sẽ chờ đổ cơn mưa. À, phải có khi nào thủy long vương là pet không? When I was a child, my mother told me that if I wanted to go outside and play, I should yell toward the sky at the top of my lungs. Nếu muốn đừng mưa thế đâu to. Hydro dragon! Hydro dragon! Don't cry! Tao nghĩ là giống là giống pet của bên. If it's an elemental dragon, then having the power to make it rain wouldn't be very unusual. Let Paimon try something. Hydro dragon, don't cry! Don't cry dữ chứ. Doesn't seem to be of any use. It is just a legend after all. You know, you might be a more popular magician if you understood the concept of romanticism. Or could at least play along. Sorry, it might be because we've never met the Hydro Dragon. Perhaps it can't be comforted by the words of strangers. Vậy là chắc Thủy Long sẽ là cốt truyện sau nữa của Thủy Thần á, ở bên Thủy Quốc á. Vì tại đến tận cái con Jun, cái con đấy của bên Thảo Mái sau này mới ra mà. May mắn Thủy Long Vương có thật, tao nghĩ là Thủy Long Vương có thật. Nhưng mà chắc lâu á, chắc lâu lắm á. Kiểu sau này 4 chấm mấy mới được á. It's already getting late. Playable luôn. Là Thủy Long Vương là một con người à? Tao tưởng là một con vật chứ. Yeah, some preparations for the show at the Opera House. I need to find a way to catch the last aqua bus of the day. On the day of the performance, just ride the aqua bus to the island of Araneus. I'll have Lynette meet you at the fountain in front of the Opera House. Oh, are you leaving now? Oh, có spoiler rồi nha. What is it, Fremine? I'm in a hurry. Oh, I get it. You feel nervous delivering the materials for the magic pockets, is that it? Perhaps we could trouble the traveler to help us take these materials to the Beaumont workshop and deliver them to the owner there? I'm afraid that Fremine can be quite introverted, and the boss there tends to be pretty talkative. Fremine has always been a little afraid of her. No trouble at all. Don't worry, we're on the case. Sorry for the inconvenience. I'm quite useless when it comes to such tasks. I'll think of a way to make it up to you. Oh, no need. This will be a walk in the park for us. Tưởng Paimon sẽ nói là anh chỉ cần đãi tôi mấy món ăn của Fontaine là được chứ. Kêu báo đáp gì chứ. Thì Long Vương giống như là bên phim. Ồ, Thủy Tổ là rồi. Bây giờ mình cần đi lấy cái tấm chơi hình tượng mà nó ở đâu mình không thấy nó trên kia kìa. Nó ở trên kia luôn kìa. Rồi không có điểm dịch chuyển luôn. Fuck. Nó không thấy một cái điểm dịch chuyển nào ở đây gần đây luôn. Kỳ quá nha. Hơi kỳ nha. Rồi ví dụ ta
làm nhiệm vụ xong cái cuối cùng tao muốn quay lại đây thì sao? Nó không cho một cái địa chỉ nào kiểu để tao thấy luôn mà. Hello? Is there anyone here? Gần 12 giờ rồi. Kiểu người ta chơi người ta muốn. Oh, hello there. New customers? Looking to buy, or do you need something made? Or perhaps... Oh no, we're just here to deliver some materials. Here they are. They're for making... Ah, these must be for magic pockets. I could tell right away. I've already made several orders worth now. No need. They've already prepaid several batches worth. When they told me what they'd be using them for, I even offered them a discount. But they insisted on paying the full amount, saying that I had a business to run. It seems both their hearts and their pockets are made of gold. Wow. So, is Lenny actually loaded? Đi giàu ha. Tính ra là làm túi mà cho người dân miễn phí mà còn lấy giá làm giá gốc cho cái con này, không lấy discount. Giàu á. I can't say for sure, but who knows? Maybe there's good money to be made being a magician in Fontaine. Hey! Is this machine what you use to make stuff here? It looks really advanced. Why use your hands when a machine can do the work? It would be a waste not to use the latest technology, and wasting is a kind of crime. But where does a big machine like that get its power from? Well, it's a little complicated. I'm not sure I can put it in layman's terms for you, but basically, everything we usually use here in the city is powered by indemnitium. It's a type of energy that's produced from trials. Từ xét xử à? Oh. Huh? How can trials produce energy? Well, I'm not completely sure of all the details myself, but basically, when a trial is in session, the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale harvests people's belief in justice and converts it into energy to be used cái all nguyên liệu around này khá là nghi Fontaine. ngờ spec nha. Cái nguyên liệu này là khá là nghi ngờ nha. Có khi nguyên liệu này là nguyên liệu không đáng tin nha. So that's what its other function is? Paimon heard that the Oratrice was created by the Archon to make judgments. But Paimon still doesn't get it. How could something unreliable like people's beliefs be turned into a stable power source for these machines? Nếu như thần linh nhận được sức mạnh từ tín ngưỡng. Oh yeah! So that means the Hydro Archon relies on the machine to take the energy created by belief and turn it into power for all of Fontaine, right? Even though I've never heard anyone really put it that way before, it sounds like it makes sense. Besides indemnitium, we have another type of energy called pneumosia. It isn't produced by the power of the Archon, but it is unstable by nature. Even now, it still cannot be widely used by civilians. I thought I'd find you hard at work, but here you are chatting the day away. Since you're already talking, I'm sure you wouldn't mind a few words with me. You again? Didn't I already promise you that I'd have the more I owe to Conferee of Cabriere by next month? Why? Yeah, but how do we know that you won't go running off by the end of this month? I want 50% today. Wait, no, 70%. Huh? You... Seems business isn't so great for the workshop. We've already finished our job and delivered the materials. Maybe now's a good time to leave? Hey, hold on! Before you go around trying to collect payments, why don't you settle your own debts first? If Confrere of Cabriere wants to poach clients from Northland Bank, that's fine. But I'm afraid you still owe the bank a hefty sum of mora. So why don't we work things out between us first, before you get back to your little conversation here? You're from Northland Bank. But we said we'll pay everything we owe next month. Why are you hounding me now? Traveler, Paimon! I didn't think I'd run into you here in Fontaine. What are the chances? We're surprised to see you too! What are you doing here in Fontaine? You didn't want to stay in Snezhnaya?
Hôm nay tình cờ được nhiều người thật. Long story short, I've already been in Fontaine for some time now, and honestly, things have been pretty boring. Trời ơi. But it seems that fate brought our paths together today. Not only will I have some good friends here now, but ones who always seem to find trouble. Không chỉ gặp lại bạn cũ mà còn là những người đi đến đâu cũng xung đột đến đó như mẹ vả thật. Either way you look at it, it seems things are going to get a lot more interesting now. Pretty sure we'd want to avoid anything that you'd find interesting. Besides, our trip here has gone pretty well so far, right, Traveler? Hey, you, Northland Bank boy. Aren't you forgetting something? Yes. Don't interrupt. It's not often I run into the Traveler like this. Why don't you wait for me over there for a while? Các người ngoài đó đợi một lát đi. You kidding? Aren't you the one looking for us? You really expect us to sit and twiddle our thumbs while you catch up with your friends? Rồi chuẩn bị cho rút kiếm Listen này. to me, boy. If you want your Mora, fine. Why don't you come and take it? Rồi. Hey, I just said not to interrupt. Oh, by the way, Traveler, the last time I took Tonya and Tusser ice fishing, Tusser said, Hey, that's way over the line. All right, boys, let's see who has to pay up now. Rồi, đánh nhau à? Can you at least let me finish one sentence? Fine. Though the bank told me not to get rough with our clients, you're the ones who started it. This is an act of self-defense. You two will have to be my witnesses, okay? Chỉ là phòng vệ chính đáng chứ. I'm sure this won't take long. Phải có xin đâu. À, được dùng thử luôn. Ok. Brace yourself. This is gonna hurt. Yeah. What's your deal, Brad? How are you so strong if you're just a staffer from Snezhnaya's Northland? Oh, now you notice. It's a little late, don't you think? Just make sure you understand that you don't mess with Northland Bank. Got it? Huh? Rồi, Vision không có hiệu quả nữa luôn. Rồi, mất hiệu quả Vision rồi. Hình như bị thủy thần thu lại rồi. That was weird. Rồi sao? Chi rồi bị thủy thần thu lại rồi. I'm not sure. It's as if I suddenly lost control of my hydro powers when I needed them. Maybe there's something wrong with my vision? Strange. How could that happen? First time Paimon's ever heard of someone losing control of their vision. Never mind. It doesn't matter. If I want to stay sharp, I shouldn't be relying too much on my vision anyway. Besides, I always have my delusion in case I need it. Vẫn có thể sử dụng delusion. Thứ đó ít sử dụng nha. What are you doing in Fontaine, child? I don't see its work for Northland Bank. Well, I guess it's because I've been in a bad mood lately. Huh? What kind of reason is that? Wait, since when do you feel down about anything? I don't know. Maybe I still have a lot to learn about myself. But recently, there seems to be some sort of restless power stirring inside of me. And I don't know why, but every now and then I feel like I'm in a terrible mood. Maybe you losing control of your vision just now is connected with that power you're feeling inside. That is a possibility. I can't remember if I ever mentioned it before, but when I was 14, I fell into some unknown abyss. It was during that time I learned nearly all of my abilities. The one who took me under her wing and taught me was named Skirk. She was always quiet and very mysterious. Nobody knew where she came from or what she had been through, and she was always very strict when teaching me combat techniques. One time, I asked her why she was willing to take me on as an apprentice. From what I could make of her answer, it was because I had awakened it, and traces of it remained on me. She said that all my combat training would be useful in the future. But what is it? What did you awaken?
She never explained that. But my guess is that it's related to a dream I saw when I had just fallen into that abyss. In my dream, I was in the deepest depths of the sea, and the boundless seabed was all around me. But in front of me appeared a whale that was so massive. A whale? Oh, that sounds familiar! When we fought against you before, you summoned a huge whale that seemed to leap at us. Is that the one? That's just an abstract form of a whale that I create using my elemental powers. It takes that shape because the scene I dreamt of the whale has always been stuck in my mind. I'll never forget it. So you used the whale as inspiration for one of your moves? Huh. Seems a little twisted to Paimon. So why don't you just go ask your master? Maybe she knows the answer. You make it sound so easy. Ever since the incident I experienced there, I've never stopped searching for Master Skirk and that unknown abyss. But it's been years now, and I've still found nothing. There isn't even a trace of the place where I remember falling into the abyss. Oh, it sounds like some kind of ghost story. Yeah, I'm out of leads at this point, but there's nothing more I can do. It seems that strange encounters in this world. Oh, seems the time really flies when I'm talking with you. I just remembered I have somewhere else I need to be, so I should get going. What? More work for the Northland Bank? No, it's more of a personal appointment. Lately, I've been sparring with some of Fontaine's official champion duelists whenever I'm feeling bored. Đấu sĩ đại diện của Fontaine để ra quyết đấu. Official champion duelist? You mean it's their job to do? Yep. In Fontaine, before a criminal goes to court, they're given one chance to defend their honor by requesting a duel with an official champion duelist. The champion duelists are all powerful fighters selected from among the nation's best. And the duel itself is a no-holds-barred fight with no specified stopping point. So engaging in such a duel is regarded as a symbol of defending your honor. If a criminal manages to win the duel, they'll be acquitted. But if they lose, they'll have no choice but to stand trial. And the worst-case scenario is that you're simply killed in the duel. Tình huống tệ nhất là chết trong trận đấu luôn. Bạn nói thật. Though it's rumored that Fontaine has a death penalty, from what I can tell, no one has ever been officially sentenced to death. Có án tử hình nhưng mà chưa ai bị cái án tử hình. So really, the only people who opt to duel are those who have suffered a grave injustice in being accused, or those who greatly value their honor. Otherwise, why gamble with your life? So, do many people actually get out of their trials by winning the duel? Apparently, it's exceedingly rare for anyone to actually win. Fontaine probably enacted this system as a way to show that the nation respects the honor of its citizens. Besides, none of the champion duelists are to be trifled with, which is exactly why I was itching to face them as soon as I got to Fontaine. Apparently, the one I'm meeting today, Clorend, is the strongest of the champion duelists. I've been asking her for some time before she finally agreed to face me today. Tôi đã khiêu khích cô ấy rất lâu, cô ấy mới chịu so tài với tôi vào hôm nay. Oh. Well, that's child for you. Paimon feels like we heard that name. Oh, before I forget, I want you to have this. Huh? Your vision? You're seriously just giving it away? I'm just worried that it could become uncontrollable again. I'd be pretty upset if it got in the way of my duel. So, I think I'll be better off without it for now. Besides, I just need you to hold on to it for a short while. I'll come retrieve it when I have some time later. Paimon knows what you're up to. You just want an excuse to come talk to us again, don't you? Whatever gave you that idea? I'll be in touch later. Thôi 12 giờ rồi đi ăn cái. Nhưng mà má mình vẫn chưa mở được điều gì chuyện. He said he's been feeling down lately, but he seemed the same as ever to Paimon. Well, since we don't have much to do for now, we might as well walk around and see the city before Lenny's performance. Tự nhiên đi đến thành phố, đi đến gặp Lynette xong rồi đưa đồ, xong những cái gặp thằng trai nó đi đánh nhau, cái nó đòi nợ kiểu sao nó không có gì liên kết lại ta. The reporter who was barely around for most of the story was the murderer all along.
surprise, that's all. The whodunits here in Fontaine are a lot different than the light novels you see from Yai Publishing House. Both have their merits, but Paimon thinks this style of novels are more... It's so exciting to reach the moment when the mystery is uncovered, especially in the one Paimon was just reading. You should buy a copy and read it too. Oh, sorry about that. Paimon will be more... Hey, shouldn't we be heading to the... Lily said that the Opera House is on Aranias, so let's go ride the Aqua Bus. Chị là cảm thấy tại vì giống kiểu không thể nó làm cốt truyện nó cố gắng bệnh làm cốt truyện ra hay sao á. Nó rối quá. Chứ không lành mạnh lắm, như Sumeru nó còn lành mạnh nha. Xong cái này mình mới nghĩ lúc này mình nhớ trên map nó không bây giờ còn Mero á. Không biết là sao lại lên trên kia luôn, không có thể không biết được máy leo ta chở lên hả? Cao chứ. Yeah. Hồ nè. Không chết đuối, lại là con trai sẽ không chết đuối. Rồi, hôm nay đéo lên được. Mình chắc chơi cái game này một cái chính là những cái tất thiên thần tượng á, đúng là nó nên đặt ở trên cao cho người ta dễ thấy và dễ tìm, nhưng mà nó phải cho người ta biết đường để lên đó. Rồi do mình chưa chạy cốt truyện cho mình đường đâu. Nhìn nè. Ôi, nhiều hầm thế nhở. Thiên thần tượng là chúng ta có 3 thất thiên thần tượng là chết quá sợ. Con rồng đó có phải là rồng mấy không ta? Hàng đế thép lửa không? Con này là con rồng lửa. Đây, chúng ta có boss toàn mới nè. Không, boss thôi, phải boss toàn, boss để đánh ấy thôi. Ta được spoil con này rồi, con này như là một cặp đôi thì phải. Con này là một cặp. Rồi chúng ta có một cái nhiệm vụ thế giới rất là dài, giống như của bên ấy là chạy mấy cái của cái con gì ấy nhỉ, quên mẹ tên nữa, cái cuốn sổ ấy. Nhiệm vụ thế giới, nghe bảo có nhiều nhiệm vụ thế giới khá là dài. Sổ rồi ta cuốn sổ như bên Sumeru, tự nhiên quên mất tên luôn á. Thôi chắc mình đi ăn được rồi đó. Sổ tên gì ta? Mẹ quên mẹ rồi. Cái gì vậy nhờ? À đây, Aranjaka. Thôi chúng ta đi. Mình sẽ đi ấy á. Mission của chi đồ này. Bye bye. Chiều gặp lại nha mấy bạn. Mình sẽ kiếm gì ăn đó. Mình cần chỗ nào đó để mình ép nhựa. Đi ép nhựa ra. Chưa mở. Ép nhựa ở Fontaine chưa mở. Thôi, về ấy vậy. Vẫn chưa cảm thấy cốt truyện của Fontaine có cái gì đó nó cuốn hút, và nó có cái gì đó nó lành mạnh, nó vẫn rời rạc. Nó vẫn cảm thấy Sumeru vẫn hay hơn. Sumeru cũng có rời rạc nhưng mà cảm thấy Sumeru nó còn đi vào cốt truyện thôi.
mình đi ăn ha. Bye bye mấy bạn, chiều gặp lại nha.